Chúng ta đến nhầm chỗ rồi sao? Không thấy anh muốn cưới, tên là gì? Người tôi...
nay rồi, lúc nãy nghỉ rồi ạ. Nghỉ và bây giờ có một cái anh chỉ huy của bộ đội đến đây thôi. Còn đâu là người ta nghỉ, người ta rút quân để về để chuẩn bị đến đâu giờ chiều người ta đi rồi. Bây giờ là các chú chỉ huy đã chuẩn bị.